Bất ngờ tại phiên xử vụ thi thể trong khối bê tông, mẹ nạn nhân nói rằng con mình chưa chết và không yêu cầu xử lý hình sự các bị cáo. Sau ngày đầu tiên diễn ra phiên tòa xét xử sơ thẩm, thì ngày hôm nay ngày 26 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương tiếp tục ngày làm việc thứ hai để xét xử 4 nữ bị cáo trong vụ án giết người đổ bê tông từng gây chấn động trong dư luận xảy ra tại huyện Bầu Bàng vào tháng 5 năm 2019. Bị cáo Tâm Huyên vòng vo và bất nhất trong lời khai. 8 giờ 40 phút thì hội đồng xét xử tiếp tục phần xét hỏi đối với bị cáo Tâm Huyên. Tuy nhiên thì nguyên giảng viên trường đại học tỏ ra bất nhất trong lời nói và giữ lớp điều tra và ra tòa trong quá trình tham gia vào việc sát hại nạn nhân Trần Trí Thành. Bị cáo không tham gia vào phần giữ dây. Bị cáo giữ nguyên lời khai của mình tại phiên tòa sơ thẩm và lời khai tại cơ quan điều tra là chưa đúng, Tâm Huyên nói. Và trước ý kiến khẳng định của Huyên, thì hội đồng xét xử xét thấy rằng bị cáo thay đổi ý của mình. Bị cáo cũng có đơn từ chối hai luật sư trong lúc điều tra. Sau đó thì ra tòa, bị cáo lại đồng ý cho hai luật sư này tiếp tục tham gia vào quá trình vụ án. Bị cáo thay đổi lời khai thì hội đồng xét xử vẫn ghi nhận thôi, nhưng nó có phù hợp hay không thì hội đồng xét xử sẽ xem xét. Dựa theo lời khai của bị cáo Hà, bị cáo Thảo thì bị cáo tham gia vào quá trình sát hại Thành. Hội đồng xét xử nói 8 giờ 50 phút thì các luật sư bào chữa cho bị cáo Huyên tham gia vào quá trình xét hỏi bị cáo về cái chết liên quan đến nạn nhân Linh. Luật sư hỏi, việc kiểm sát truy tố bị cáo về tội không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm trước cái chết của nạn nhân Linh thì bị cáo có ý kiến gì hay không? Bị cáo Tâm Huyên trả lời, lúc đó thì bị cáo đang tích cốc và bị cáo cũng có sức khỏe rất yếu, lại không có điện thoại liên lạc để gọi ra ngoài thì làm sao tố cáo được. Và ngoài ra nói rõ thêm về cái chết của Thành thì bị cáo Huyên khẳng định lúc đó do bị cáo Hoa không đi được nên Huyên mới đứng trước cửa chứ không tham gia vào việc giết chết Thành. Bị cáo cảm thấy một mạng người mất đi thì bị cáo cũng muốn chia sẻ tổn thất tinh thần với gia đình nạn nhân nên số tiền 13 triệu đồng trong ba lô đã gửi cho Thành. Còn chúng tôi giết Thành chỉ là để tự vệ, Huyên nói trước tòa. Bị cáo lớn tuổi nhất kêu oan và nói Thành bị quỷ nhập nên rất sợ. 9 giờ 10 phút thì hội đồng xét xử hỏi bị cáo Trịnh Thị Hồng Hoa về việc tích cốc có lợi cho sức khỏe, có đúng với khoa học hay không. Thì bị cáo Hoa trả lời, trước đó thì bị cáo rất yếu và giờ thì bị cáo đã đỡ rồi và tốt hơn lúc trước rất nhiều. Hội đồng xét xử có hỏi bị cáo có biết gì về cái chết của Linh hay không. Bị cáo Hoa trả lời, lúc đầu thì bị cáo không biết, sau về nhà một lúc thì mới biết. Huyên với Thảo là người kể cho bị cáo biết và kể rằng Linh nhảy lầu, lúc đó thì sức khỏe yếu lắm. Hà mới nói rằng Linh nên ăn uống lại cho sức khỏe, nhưng sau đó thì Linh chết. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi, vậy sau khi biết Linh chết thì bị cáo không báo cho người nhà đem đi mai táng. Bị cáo Hoa, lúc đầu thì bị cáo nghĩ rằng sau 2 ngày Linh chưa chết, còn việc không báo là do lúc đó sức khỏe của bị cáo quá yếu và đồng thời cũng xuất phát từ Hà không cho mọi người trình báo. Hội đồng xét xử lại hỏi, còn cái chết của Thành thì bị cáo có tham gia hay không? Bị cáo Hoa trả lời, bị cáo không có tham gia. Bị cáo cũng không nghe về quá trình bàn bạc sát hại Thành. Và lúc Thành chết thì bị cáo biết nhưng không biết ai đã giết chết Thành. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi, vậy 2 cái thùng bê tông thì bị cáo có biết bên trong đó là ai hay không? Bị cáo Hoa trả lời, bị cáo biết. Lúc con mình tức là bị cáo Hà giết Thành thì bị cáo nghĩ Thành đã bị quỷ nhập rất là dữ nên bị cáo sợ lắm. Thành có những cử chỉ và con mắt không bình thường và có nhiều thứ bị cáo không thể nói được. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi, nếu Thành không tốt thì có thể đuổi Thành đi, chứ sao lại cướp đi sinh mạng một con người? Người ta cũng có gia đình, có anh em, có bạn bè. Việc ăn uống không điều độ, nạn nhân Thành la hét là điều bình thường. Bị cáo là người lớn tuổi nhất, tại sao bị cáo lại không khuyên can? Bị cáo đi tị cốc thì để làm gì? Bị cáo Hoa không trả lời được và chỉ đưa ra ý kiến về sự thay đổi của Thành. 9 giờ 45 phút thì viện kiểm sát tiếp tục hỏi bị cáo Trịnh Thị Hồng Hoa. Viện kiểm sát cho rằng bị cáo Hoa nói bị ép cung là không đúng. Bị cáo không thừa nhận hành vi có bàn bạc với Hà về việc sát hại Thành. Bị cáo cũng không được đưa ra cơ sở để minh chứng cho việc cơ quan điều tra ép cung bị cáo. Và theo bút lục, bị cáo từng khai chữ viết này có phải là của bị cáo hay không. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi, Thành bị nhốt ở trong phòng và nếu Thành thoát khỏi phòng có thể giết hết chúng tôi nên chúng tôi bàn sát hại Thành, trong đó có tôi, Thảo, Huyên, Hà. Như vậy là có đúng hay không? Bị cáo Hoa trả lời, dạ không đúng thưa tòa.
Viện kiểm sát tiếp tục đọc bút lục lời khai của Hoa về quá trình lên kế hoạch sát hại Thành cùng với 3 đồng phạm, nhưng bị cáo Hoa tiếp tục cho rằng điều đó là không đúng. Viện kiểm sát tiếp tục hỏi, hôm nay bị cáo lại chối hoàn toàn và có ý đồ gì cho cơ quan điều tra hay không? Bị cáo Hoa trả lời, do lúc đó thì bị cáo sợ quá mới nói ra như vậy, chứ nó không đúng sự thật. Bị cáo Hoa còn cho biết lúc đưa ra lời khai có người ép cung, nhưng lại không nhớ ai thực hiện điều này. Gia đình các bị hại, các bị cáo không thành thật, phải chịu mức án nghiêm khắc nhất. 10 giờ 20 phút thì đại diện hợp pháp của bị hại Trần Đức Linh tham gia phần hỏi. Và tại phiên tòa thì đại diện cho nạn nhân Linh nói rằng tất cả những người có liên quan đến cái chết của bố tôi sẽ phải chịu trách nhiệm. Các bị cáo đã xâm hại đến bố tôi. Hôm nay các bị cáo không thành thật về lời khai khi cái chết của bố tôi và nạn nhân Thành. Chúng tôi mong muốn các bị cáo hiểu được vấn đề mình đã làm để răn đe cho những người khác. Về trách nhiệm dân sự, gia đình bị hại đồng ý theo mức đã đề nghị lúc trước là yêu cầu bồi thường hơn 262 triệu đồng chi phí mai táng và cấp dưỡng cho con ruột và mẹ của nạn nhân mỗi người 3 triệu đồng một tháng. Sau đó thì hội đồng xét xử làm rõ đến vấn đề gia đình nạn nhân Linh đề nghị cấp dưỡng cho người mẹ già của ông Linh với mức là 3 triệu đồng một tháng. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi, mẹ nạn nhân Linh có 10 người con, vậy có phải trước kia ông Linh là người phụ cấp chính cho mẹ hay không? Và khi ông Linh đi tu luyện thì cấp dưỡng bằng cách nào? Sau đó thì hội đồng xét xử lý giải về việc cấp dưỡng sẽ được hội đồng xét xử cân nhắc sao cho phù hợp. Và phía bị hại tiếp tục cho rằng trước kia thì gia đình ông Linh, tức là bố của con tôi, là người phụ cấp chính cho bà nội, tức là cháu gái, nên mới đề nghị mức cấp dưỡng như vậy. 10 giờ 35 phút thì hội đồng xét xử tiếp tục phần xét hỏi đối với gia đình nạn nhân Trần Trí Thành. Hội đồng xét xử đưa ra câu hỏi gia đình có biết việc Thành đi tu luyện hay không. Mẹ của bị hại Thành nói rằng trước thì có biết nó đi theo môn phái, nhưng sau đó thì không rõ. 10 tháng thì Thành không liên lạc về. Và đến chiều ngày 18 tháng 5 năm 2019 thì mới được cơ quan công an đến báo về cái chết của con tôi. Và tôi nghi ngờ các bị cáo đang khai man. Con tôi chưa chết. Và tôi không yêu cầu xử lý hình sự các bị cáo và cũng không yêu cầu bồi thường. Tôi là cha mà không dạy dỗ được con. Tôi có lỗi trong vụ án này. 11 giờ thì hội đồng xét xử hỏi đại diện gia đình của các bị cáo. Đầu tiên là bố của nữ chủ mưu Hà, chồng của bị cáo Hoa. Hội đồng xét xử, khi cơ quan điều tra giữ vững những vật dụng của bị cáo Hà, ông đã nhận đủ rồi đúng không? Và hôm nay tại tòa thì ông có ý kiến gì hay không? Bố của bị cáo Hà, chồng của bị cáo Hoa trình bày trước tòa. Trước hết, tôi là cha mà không dạy con đến nơi đến chốn. Việc tu luyện không được đã gây ra tội ác cho xã hội và gây ra cái chết cho hai mạng người. Và nhân đây thì tôi gửi lời xin lỗi chân thành đến gia đình hai nạn nhân. Và kính thưa hội đồng xét xử, tôi đã khuyên cháu Hà rất nhiều lần nhưng không được. Và tôi cũng có lỗi trong vụ án này. Tôi mong các bị cáo bằng sự hiểu biết, trách nhiệm của mình khắc phục hậu quả, đền bù cho các gia đình bị hại. Và thưa hội đồng xét xử, các cháu đã qua tuổi vị thành niên, đều có học vấn trình độ đại học hay thạc sĩ. Và tôi hoàn toàn tin tưởng vào sự sáng suốt, công bằng của hội đồng xét xử ngày hôm nay. Đại diện tiếp tục hỏi em gái của bị cáo Thảo. Gia đình bị cáo Thảo cho biết đã khắc phục 20 triệu đồng, hoàn toàn đồng ý và không có ý kiến gì bởi cảm thấy có một phần trách nhiệm. 11 giờ 15 phút, thì hội đồng xét xử hỏi những người có liên quan. Người mua nhà cho biết chi phí dọn dẹp bê tông, sửa sang sau khi mua lại căn nhà với tổng số tiền là 35 triệu đồng. Gia đình cũng đã phải đi thuê nhà ở sau khi phát hiện được 2 xác chết ở trong thùng bê tông vào tháng 5 năm 2019. 11 giờ 20 phút, hội đồng xét xử hỏi 4 bị cáo. Bị cáo Hà cho biết đồng ý với yêu cầu bồi thường từ bố của nạn nhân Thành. Mẹ nạn nhân thì không yêu cầu. Còn về nạn nhân Linh thì bị cáo Hà phủ nhận việc liên quan đến cái chết của Linh, nhưng đồng ý sẽ có sự chia sẻ đối với gia đình bị hại. Bị cáo cũng đồng ý chi trả mọi chi phí mà chủ nhà đã bỏ ra. Bị cáo Thảo, Huyên, Hoa cũng đồng ý bồi thường cho gia đình nạn nhân Thành, cũng như chi trả cho chủ nhà ở Bầu Bàng. Hội đồng xét xử tuyên bố tạm nghỉ và tòa sơ thẩm sẽ tiếp tục vào làm việc vào 14 giờ chiều ngày 26 tháng 6.